Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Trên sông dài thuyền hoa răng, bao cô nàng miền cưới xinh xắn. Thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa, với áo màu xanh ngát hồn ta. Thuyền em trôi vào đêm vui. Tiếng hát em vang cả dòng sông. Dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi về bến mới, bến yên lành suối mái chèo vui. Bến thành bình ta sống thành thời, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Làng quê ta trên chiếc thuyền hoa, chân mang giày đầu che khăn này, đôi môi hồng miệng cười tươi tắn. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui. Rước em về cho bên nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Sàn hồng tươi những đèn hoa, với áo màu xanh ngát hồn ta. Thuyền em trôi vào đêm vui. Ơi hò khoan ơi hò khoan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng. Rồi mấy đây ta trở về nguồn, trở yêu thương về qua bên xưa. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa. Có em về trăng sáng đời ta, thuyền hoa ơi dừng đây thôi.
huyền hoa, chân mang giày đầu che khăn, đôi môi hồng miệng cười tươi tan. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đầy thu. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đầy thu. Xóm ghép đôi mái chăn nâu trăng cài trước sâu, có tầm mến thương dâu, có chầu văn vương cao, và đào tờ thơm ngát ngát hương trình bạn đầu. Đường về thôn anh con sáo ru êm êm trên đồng xanh lúa, nhịp cầu băng qua đưa lối dân rêu xưa thăm hoa bốn mùa. Nhà anh mái lá tháng năm vẫn chưa nghe duyên tròn ước mơ, có dàn ngược xanh lơ, có hồ cá nên thơ, mà lòng quê vẫn hát hát bao câu mộng chờ. Mỗi đêm trăng thanh ngà hội mùa lên tiếng ca gấp tay cần lao, ôi hai thôn giao đầu nhịp cầu che bước chung em vui dương bao. Tình ta lên men rồi còn chỉ ngăn cách lòng, mà chưa trao giấc mơ xuân cùng nhau. Trời dâng lên trăng màu, ta còn đang mong cầu rằng đôi ta sớm nên duyên ban đầu. Đường về thôn em mai mốt đuôi uyên ương qua cầu soi bóng, nhủ thầm sông ơi gương nước chưa phôi pha ta còn vui hoài. Trời quê bát ngát sẽ trông thấy tương lai qua tình lứa đôi, lúa đồng mái xanh tươi mướt cả thắm nơi nơi, và vành môi trai gái góp bao câu ca yêu đời. Anh thích em gái miền Tây. Đường về thôn anh con sáo ru êm êm trên đồng xanh lúa, nhịp cầu băng qua đưa lối dân rêu xưa thăm hoa bốn mùa. Nhà anh mái lá tháng năm vẫn chưa nghe duyên tròn ước mơ, có dàn ngược xanh lơ, có hồ cá nên thơ, mà lòng quê vẫn hát hát bao câu ca mộng chờ. Giao đầu nhịp
cầu che bước chung êm vui dương bao. Tình ta lén men rồi còn chỉ ngăn cắt lòng, mà chưa trao giấc mơ xuân cùng nhau. Chảy dâng lên trăng màu, bà con đang mong cầu rằng đôi ta sớm nên duyên ban đầu. Đường về thôn em mai một đôi uyên ương qua cầu soi bóng. Dù thầm sông ơi gương nước chưa phôi pha, ta còn vui hoài. Trời quê bát ngát sẽ trông thấy tương lai qua tình lứa đôi. Lúa đồng mãi xanh tươi, mướp gà thắm nơi nơi, và vành môi trai gái góp bao câu ca yêu đời. Nhịp cầu đưa lối chung bước hai thôn, ta đón trăng về mừng duyên quê. Ô sáng hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chập chờn. Đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son, áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y chang mi miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông dễ quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ngô thấy có con lớn quay, xôi đầy mâm, cầu đầy buồn. Đấy nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được niềm vui. Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình đã tính sao chưa. Ô sáng hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chập chờn. Đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son, áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y chang mi miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông dễ quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ngô thấy có con lợn quay, xôi đầy mâm, cầu đầy buồn.
buồn, đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay trông buồn cười, xa mà xem mới thấy được niềm vui. Anh ơi người tình tôi ơi, anh ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình đã tính sao chưa? Anh ơi người tình tôi ơi, anh ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình cùng tính đi. Hôm nay đông vui, áo hoa màu vàng xanh đôi mưa tung tăng đưa người thương mến xa lạ, qua bên tình gửi trao đến em. Người người cùng ra xem cô dâu, nói cô đẹp hiền ngoan xinh xinh. Nhưng vui hơn là anh dễ quê nghèo, trông áo dài khăn đông quê hương. Đời nghèo mà vui cũng do tình nghèo là tơ, tớ sẽ xe duyên lòng hồng thấm đời hiền thật thà. Trời thương cho anh vui sống bên thiên nga, ôi cao đẹp hai tấm lòng thủy chung. Trên dương gian thương biết bao cuộc tình, chia tay nhau so sánh chuyện giàu nghèo. Em thấy lòng sao xuyến đắng cây, em thấy lòng yêu mến anh thêm. Anh đang mong chờ em đến, xin cưới vào mùa xuân. Cho đời em thành vợ hiền, anh sẽ là chồng duyên. Cùng nhau vượt qua những hình động thái hố của cuộc sống,
cùng nhau làm những điều ngọt ngào để nối dựng tình yêu và cùng nhau hướng tới một tương lai với những niềm hy vọng. Ngày hôm nay đây, chúng ta đã có mặt để chúc mừng cho những giây phút tuyệt vời như vậy. Hai nhân vật chính của chúng tôi, chú rể Tôn Tùng và cô dâu Hoàng Trang, họ đã gặp, đã quen và yêu nhau như sự sắp đặt của định mệnh. Để rồi khoảnh khắc này sẽ là những thành công đầu tiên trong giấc mơ hạnh phúc ấy. Vâng thưa quý vị, và có lẽ trong giây phút này đây, chúng tôi xin không làm mất thêm thời gian của quý vị nữa. Chúng ta sẽ cùng chào đón lên sân khấu sự xuất hiện của nhân vật quan trọng đầu tiên. Một chàng trai lịch lãm trong một đám cưới. Và xin quý vị hãy cùng dành một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chào đón chú rể Tôn Tùng. Xin mời. Xin mời bạn và các bạn đến sân khấu. Thưa quý vị, và xin hỏi chú rể của chúng ta ngày hôm nay đẹp trai hay rất đẹp trai ạ? Một tràng vỗ tay lên cho chú rể của chúng ta được không ạ? Tôn Tùng thân mến, và ngay trong lúc này đây, không biết là cảm xúc của bạn như thế nào, có thể chia sẻ cho mọi người được biết được không ạ? Chú rể của chúng ta có vẻ đang hơi run và hơi hồi hộp một chút. Nhưng tuy nhiên, có lẽ ngay lúc này đây, bạn sẽ phải gạt đi sự hồi hộp của mình để chuẩn bị chào đón lên người vợ của mình. Và xin hỏi, vậy thì ngay lúc này đây, bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Mình đã sẵn sàng. Chú rể của chúng ta đã sẵn sàng rồi ạ. Và thưa quý vị, người ta hay nói con cái luôn là một tài sản quý giá và luôn luôn là một niềm tự hào của bạn bè. Để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, ngay trong lúc này đây, chúng tôi xin mời quý vị hãy cùng nhau hướng chọn tầm nhìn ra khu vực cánh cửa của hạnh phúc. Chúng ta sẽ cùng chào đón sự xuất hiện của nhân vật quan trọng thứ hai. Một cô gái lộng lẫy, kiêu sa trong bộ váy cưới. Và cô sẽ cùng xuất hiện với người mẹ đáng kính của mình, đó chính là bà Hoàng Thị Hằng. Xin quý vị hãy cùng dành một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chào đón. Xin mời. Đây, chúng ta được nhìn thấy cô dâu Hoàng Trang đang sinh đứa của người mẹ của mình. Một người mẹ đã luôn xin thầm lặng để con gái của mình được đúng con đường của trưởng thành. Và chúng tôi sẽ xin được mong rằng bà sẽ luôn được mạnh khỏe và hạnh phúc. Xin cảm ơn bà, xin cảm ơn về những sự hy sinh thầm lặng của bà. Đó chính là những cái ôm, những lời căn dặn thay cho cậu cha mà người mẹ đáng kính muốn gửi gắm cho chú rể Tôn Tùng. Xin quý vị hãy cùng dùng một tràng vỗ tay thật lớn để chúc mừng cho bà rất hạnh phúc này. Vâng, xin cảm ơn bà rất nhiều. Xin mời bà sẽ cùng trở lại xuống sân khấu để chúng ta sẽ cùng làm đến những nghi thức tiếp theo. Thưa quý vị, và trên sân khấu của chúng tôi lúc này đây đã là hình ảnh rạng ngời của hai nhân vật chính. Và ngay sau đây, chúng tôi cũng xin được mời lên sân khấu đại diện cho họ nhà trai. Chúng tôi xin được mời ông Kim Công Long và bà Nguyễn Thị Minh là hai bậc song thân của chú rể. Về phía họ nhà gái, xin mời bà Hoàng Thị Hằng là bà song thân của cô dâu. Một lần nữa, chúng tôi xin mời quý vị chúng ta hãy cùng dành những tràng vỗ tay thật lớn hơn nữa để cùng chào đón sự xuất hiện của hai bên gia đình. Xin mời. Cũng như tôi đã nói, con gái là tài sản lớn nhất trong cuộc đời của những người làm cha và mẹ. Và được nhìn thấy con gái của mình khôn lớn, trưởng thành, yên lành ra thất, đó là một ơn đức bình dị và chính đáng mà ai ai trong mỗi chúng ta cũng đều mong muốn và mong mắt được chạm tới. Và ngày hôm nay, chúng tôi xin được chúc mừng hai bên gia đình khi họ đã chạm được tới ước nguyện lớn lao này. Vâng thưa quý vị, và trên sân khấu của chúng tôi lúc này đây đang là hình ảnh rạng ngời và đông đủ của hai bên gia đình, đồng thời cũng với cô dâu và chú rể. Và xin phép được đường xa bách cúi chào và cảm ơn tới toàn thể quý vị.
Thưa quý vị, ngày hôm nay để có những lời căn dặn tới hai cháu của mình, cũng như có những lời để cảm ơn tới sự hiện diện của toàn thể vị đại diện hai bên gia đình cũng sẽ có lời là thân thiện ngay sau đây. Với thưa quý vị, và chúng tôi xin được mời lên sân khấu đại diện cho họ nhà gái đó là ông Hoàng Đức Mộng, và xin mời lên sân khấu đại diện họ nhà trai là ông Nguyễn Công Tạc. Hai vị trưởng đoàn của chúng ta cũng sẽ có những lời để phát biểu ngay sau đây. Và trước tiên chúng tôi xin mời đại diện họ nhà gái đó là ông Hoàng Đức Mộng sẽ có những lời chia sẻ đầu tiên. Xin mời ông ạ. Kính thưa cụ, ông, các bà, cô dì, chú bác cùng toàn thể chị em, bạn bè, ông đức và các khách quý từ xa, tôi đại diện cho nhà gái thì hôm nay là ngày càng tốt qua quá trình chào mừng hạnh phúc.
cảm ơn hai bạn. Và ngay sau đây cũng sẽ là những nghi thức tiếp theo. Xin mời hai bạn sẽ cùng nắm tay nhau và tiến về phía thắt bánh, cùng nhau chung tay để các những tầng bánh cưới ngọt ngào. Xin mời bánh cưới tượng trưng cho hạnh phúc và yêu thương luôn tràn đầy ngọt ngào. Và kể từ ngày hôm nay, hai nhân vật chính của chúng ta, họ sẽ cùng nhau chung tay, cùng nhau xây dựng và cùng nhau sẻ chia những yêu thương ngọt ngào như vậy. Xin cảm ơn hai bạn với nghi thức các bạn cưới. Và tiếp theo, xin mời hai bạn. Thưa quý vị, và cũng ngay trong lúc này đây, chúng tôi xin mời quý vị hãy bắt đầu rót thật đầy vào tất cả những ly đồ uống của mình đang có ở trên mặt đường. Để một ít phút nữa thôi, chúng ta sẽ cùng nâng ly để cùng chúc. Và kể từ ngày hôm nay, họ sẽ bắt đầu cùng nhau bắt đầu cuộc sống vợ chồng hạnh phúc và ý nghĩa. Xin cảm ơn hai bạn. Và xin mời hai bạn sẽ cùng trở lại phía khu vực danh dự của mình ở trên sân khấu. Thưa quý vị, và bây giờ sẽ là những ly rượu hiếu kính, những ly rượu của lòng biết ơn mà hai nhân vật chính sẽ cùng nhau kính dâng lên những người làm cha, làm mẹ. Thưa quý vị, và cũng ngay trong khoảnh khắc này đây, chúng tôi muốn quý vị hãy mang đến thật nhiều những lời chúc phúc ý nghĩa nhất. Và Lâm Quỳnh xin phép được làm cầu nối. Lâm Quỳnh sẽ đến 1, 2, 3. Xin quý vị hô vang hai từ chúc mừng. Những tiếng hô càng lớn, những niềm vui và niềm hạnh phúc sẽ càng được lan tỏa. Vâng thưa quý vị, và xin hỏi quý vị đã sẵn sàng chưa? Hơi bé thì phải. Quý vị đã sẵn sàng chưa? Vâng thưa quý vị, và ngay bây giờ đây, 1, 2, 3. Xin mời hai bạn sẽ cùng đan tay nhau uống ly rượu ra đôi để kết chặt tình vợ chồng ở đây. Xin mời hai bạn. Thưa quý vị, và như vậy lễ thành hôn của chú rể Công Tôn và cô dâu Hoàng Trang đã vừa được chúng tôi thực hiện tại trung tâm của sự kiện tiệc cưới Chốn Đảo Bạch Hồ. Một lần nữa, chúng tôi xin được chuyển lời từ hai bên gia đình xin được cảm ơn với sự hiện diện của toàn thể quý vị và xin được kính chúc quý vị dùng tiếng hoa miệng. Và ngay bây giờ, xin mời hai bên gia đình cùng với cô dâu và chú rể chúng ta sẽ cùng đi xuống dưới từng bàn tiệc để gửi những lời cảm ơn chân thành nhất của quý vị quan khách. Xin mời gia đình. Đường mòn làng hôm nay đông vui, áo hoa màu vàng xanh đôi mươi. Tung tăng đường người thương mến xa lạ, qua bên tình gửi trao đến em. Người người cùng ra xem cô dâu, nói cô đẹp hiền ngoan xinh xinh. Nhưng vui hơn là anh dễ quê nghèo, trong áo dài khăn đông quê hương. Đời nghèo mà vui cũng do tình nghèo là tơ, tớ sẽ xây duyên lòng hồng thắm đời hiền thật thà. Trời thương cho anh vui sống bên thiên nga, ôi cao đẹp hai tấm lòng thủy chung. Trên dương gian thương biết bao cuộc tình, chia tay nhau so sánh chuyện giàu nghèo. Em thấy lòng sao xuyến đắng cây, em thấy lòng yêu mến anh thêm. Anh đang mong chờ em đến, xin cưới vào mùa xuân. Cho đời em thành vợ hiền, anh sẽ là chồng duyên. Anh đang mong chờ em đến, xin cưới vào mùa xuân. Cho đời em thành vợ hiền, anh sẽ là chồng duyên. Thank you.
Nhất trai làng anh công tử hào hoa, nhất gái quê em quê cá con nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng mua đen rất bành. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Anh nhất làng trong, con em nhất làng ngoài. Tiếng giang đồn anh công tử giàu sang, tiếng cũng giang em cô út hột xoàng. Nhà anh có ruộng cò bay thẳng cánh, nhà em có vườn trái cây rất bành. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, dân trong làng mong đám cưới lai rai. Trai thớt bò dê, con gái thớt lợn gà. Trăm thuyền đuôi tôm, 50 giò lai rước dâu rộn ràng. Từng bừng pháo nổ, bia rượu cùng nổ, tiếng trống nhạc vang lên. Ăn mừng uyên ương 500 con gà trong, 600 con vịt cồ. Nhất trai làng anh công tử chịu chơi, nhất gái quê em tươi mát trên đời. Nhà anh có ruộng vườn trâu bò lắm, thì đâu xá chuyện tốn hao vất vả. Năm trăng mật đi khắp thế gian chơi, sáu trăng mật ta vẫn cứ rong chơi. Anh nhất cái hành tinh, còn em nhất trần đời. Nhất trai làng anh công tử hào hoa, nhất gái quê em quê cá con nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng mua đen rất bành. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Anh nhất làng trong, con em nhất làng ngoài. Tiếng giang đồn anh công tử giàu sang, tiếng cũng giang em cô út hột xoàng. Nhà anh có ruộng cò bay thẳng cánh, nhà em có vườn trái cây rất bành. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, dân trong làng mong đám cưới lai rai. Trai thớt bò dê, con gái thớt lợn gà. Trăm thuyền đuôi tôm, 50 giò lai rước dâu rộn ràng. Từng bừng pháo nổ, bia rượu cùng nổ, tiếng trống nhạc vang lên. Ăn mừng uyên ương 500 con gà trong, 600 con vịt cồ. Nhất trai làng anh công tử chịu chơi, nhất gái quê em tươi mát trên đời. Nhà anh có ruộng vườn trâu bò lắm, thì đâu xá chuyện tốn hao vất vả. Năm trăng mật đi khắp thế gian chơi, sáu trăng mật ta vẫn cứ rong chơi. Anh nhất cái hành tinh, còn em nhất trần đời. Sáu trăng mật ta vẫn cứ rong chơi, anh nhất hành tinh, còn em nhất trần đời.
làng tôi nghe đu đưa mấy nhịp cầu tre, làng bên băng qua kinh nối tình miền quê, buồn vui dân trong làng ra nghỉ trưa hè, lặng mà nghe ai hát đêm về. Hỏi rằng ai không yêu mấy nhịp cầu tre, lặng nghe ai ca trong nắng chiều vàng hoe, cầu tre bao nhiêu hè vui một câu về, để lòng ai quên hết nao nề. Ai đêm bắt nhịp cầu tre cho chàng là chàng lăng bên ấy, thương em là em ở bên này. Cầu tre tác tiệt tình tang, cầu tre tác tiệt tình tình rằng nhớ ở đây. Thương nhau mà thương nhau, cởi áo cho nhau về nhà mẹ hỏi. Qua cầu, qua cầu, thưa rằng thưa rằng thưa, qua cầu xó bầy. Nhờ ai em tôi qua lấy chồng lắng bên, nhờ ai ai đem ngô lúa về ngoài hiên. Cầu ơi ai đem tình gieo trải khắp miền, lòng cầu như đôi cánh chim hiền. Chiều nay trăng trong xanh nhớ nhịp cầu duyên, cầu ơi ai đâu quên những chiều thân tiên. Lòng mong mai cho dù sóng cạn đã mòn, nhịp cầu kia muôn kiếp vẫn còn. Làng tôi nghe đu đưa mấy nhịp cầu tre, làng bên băng qua kinh nối tình miền quê, buồn vui dân trong làng ra nghỉ trưa hè, lặng mà nghe ai hát đêm về. Hỏi rằng ai không yêu mấy nhịp cầu tre, lặng nghe ai ca trong nắng chiều vàng hoe, cầu tre bao nhiêu hè vui một câu về, để lòng ai quên hết nao nề. Ai đêm bắt nhịp cầu tre cho chàng là chàng lăng bên ấy, thương em là em ở bên này. Cầu tre tác tiệt tình tang, cầu tre tác tiệt tình tình rằng nhớ ở đây. Thương nhau mà thương nhau, cởi áo cho nhau về nhà mẹ hỏi. Qua cầu, qua cầu, thưa rằng thưa rằng thưa, qua cầu xó bầy. Nhờ ai em tôi qua lấy chồng lắng bên, nhờ ai ai đem ngô lúa về ngoài hiên. Cầu ơi ai đem tình gieo trải khắp miền, lòng cầu như đôi cánh chim hiền. Chiều nay trăng trong xanh nhớ nhịp cầu duyên, cầu ơi ai đâu quên những chiều thân tiên. Lòng mong mai cho dù sóng cạn đã mòn, nhịp cầu kia muôn kiếp vẫn còn.
lòng mong mấy cho dù sông cạn đã mòn, nhịp cầu kia muôn kiếp vẫn còn. Từ miền Nam anh ngược ra Bắc, mang theo câu hò điều lý chính dòng sông, mang theo tấm lòng con trai miệt vườn, anh ra đón nàng với cả yêu thương. Này ngựa ô Kiều Giang anh khớp sông sao câu hò điều lý bớ nàng ơi, băng qua núi đồi cao cao chập trùng, đưa nàng về dinh sao xuyến lý chung tình. Chim sao xa chỉ luôn kim tiếp theo chàng từ lâu áo bài, ai đã qua cầu đôi mình duyên tình đậm sâu. Quan họ người ơi tương tư mà chim sao nên hẹn lại lên tiếp theo chàng một phen gió đưa bông lúa trên đồng. Thương nhau lý tơ hồng, tơ hồng, tơ hồng. Quan họ người ơi, quan họ người ơi, tơ hồng, tơ hồng. Ngựa ô, ngựa ô, ngựa ô, ngựa ô. Từ miền Nam anh ngược ra Bắc, mang theo câu hò điều lý chính dòng sông, mang theo tấm lòng con trai miệt vườn, anh ra đón nàng với cả yêu thương. Này ngựa ô Kiều Giang anh khớp sông sao câu hò điều lý bớ nàng ơi, băng qua núi đồi cao cao chập trùng, đưa nàng về dinh sao xuyến lý chung tình. Chim sao xa chỉ luôn kim tiếp theo chàng từ lâu áo bài, ai đã qua cầu đôi mình duyên tình đậm sâu. Quan họ người ơi tương tư mà chim sao nên hẹn lại lên tiếp theo chàng một phen gió đưa bông lúa trên đồng. Thương nhau lý tơ hồng, tơ hồng, tơ hồng. Quan họ người ơi, quan họ người ơi, tơ hồng, tơ hồng. Ngựa ô, ngựa ô, ngựa ô, ngựa ô. We'll be right back.
vui quá xa là vui, nhà trai bên gái ai nấy cũng thật tươi. Ngày xuân qua lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn tôi chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền thêm mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xưng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng thương mến nhau dài lâu. Ôi vui quá xa bà con ơi, nhà trai thì hăng hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc rùm dậy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm này tôi cứ luôn cho thằng sau. Anh tính cho rồi tôi với anh đi làm xuôi luôn. Ông xuôi cũng đang nói với bà xuôi, dâu với rể hiền xứng lứa thiệt là vừa đôi. Ngày nay xâm hợp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xá là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tình yêu sáng ngời. Cho nhau duyên mặn hướng nồng, cho nhau nụ hồng còn trinh nguyên phơi phới. Sang năm cho đời một tình mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ngoan. Ê tôi thích bài này, có lên trời trời cao. Màu tươi muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn tôi chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền thêm mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xưng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng thương mến nhau dài lâu. Ôi vui quá xa bà con ơi, nhà trai thì hăng hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc rùm dậy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm này tôi cứ luôn cho thằng sau. Anh tính cho rồi tôi với anh đi làm xuôi luôn. Ông xuôi cũng đang nói với bà xuôi, dâu với rể hiền xứng lứa thiệt là vừa đôi. Ngày nay xâm hợp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xá là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tình yêu sáng ngời. Cho nhau nụ hồng còn trinh nguyên phơi phới. Sang năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ngoan. Trước tiên
cho phép chúng tôi xin được chân thành cảm ơn sự hiện diện của toàn thể quý vị quan khách, vị khách quý đang hiện hữu tại đây trong sáng nay, và hy vọng rằng với những gì đã và đang sẽ được diễn ra trong chương trình Đại Lễ Thành Hôn đầm ấm bệnh nghĩa này thì quý vị sẽ có những giây phút thật tuyệt vời khi ra về. Và một lần nữa cho phép Bảo Trung xin phép được thay mặt cho gia đình cũng như đỡ lời cho cô dâu chú rể xin được chúc cho toàn thể quý vị lời chúc sức khỏe, lời chào trân trọng nhất. Về thân mến, trong tình yêu thì người ta vẫn thường hay nói rằng yêu nhau thì chẳng quản xa gần, cầu không tay vịn thì anh cũng lần tìm sang, yêu nhau chẳng quản lập than, đá vàng cũng quyết, phòng bà cũng liều. Chúng ta chưa cần nói tới những thử thách khó khăn mà cô dâu chú rể đã cùng nhau vượt qua, có được những phút giây hạnh phúc và đến bên nhau, chúc giây hạnh phúc dưới một mái ấm gia đình. Bên cạnh đó là sự nhất trí của hai bên gia đình, sự nhất trí của chính quyền địa phương, cùng với những tình cảm, sự cổ vũ ủng hộ, sự chứng kiến của toàn thể quý vị đã cùng nhau liên tục dành cho cô dâu chú rể trong chuỗi ngày hạnh phúc. Thì ngày hôm nay tại khán phòng cưới của gia đình Hoàng Nhà Trai, toàn thể quý vị sẽ được tận mắt chứng kiến tình yêu của đôi bạn trẻ đến từ hai miền quê. Họ cách xa nhau thì không đáng là bao nhiêu, nhưng họ yêu nhau vì nghĩa và đến với nhau thì cũng vì tài. Rất mong toàn thể quý vị hãy cùng với chúng tôi, những người làm chương trình, hiện diện tại nơi đây để mang về bầu không khí vui tươi và hạnh phúc để gửi tới hai bên gia đình của cô dâu chú rể những lời chúc vô cùng tốt đẹp và ý nghĩa. Chúc cho nhân duyên hai nhà chung một ngõ, chúc cho đôi lứa yêu nhau được thắm tình, chúc cho cô dâu và chú rể trăm năm tình viên mãn, bắt đầu nghĩa phu thê. Và ngay sau đây xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị hãy cùng hướng tầm nhìn của mình về cánh cổng hoa trường, và đừng quên những tràng pháo tay thật lớn thật nồng nhiệt để cùng chào đón hai nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, trong cuộc sống, cuộc đời của mỗi con người chúng ta thì sẽ có rất nhiều những câu chuyện, những sự kiện để kể, để nghe. Nhưng có lẽ nồng nàn và lãng mạn nhất vẫn sẽ là những câu chuyện kể về tình yêu đôi lứa. Và có một câu chuyện kể về hai con người mà trước đây họ chưa từng quen biết nhau, rồi bỗng chốc trở nên gần gũi, gắn bó, thân quen. Bằng tất cả tình yêu thương và tâm đầu ý hợp, họ đã nguyện cùng nhau chung bước trên con đường hạnh phúc. Con xin đẹp trên đời hơn thế, hạnh phúc nào bằng khung cửa lứa đôi. Và đúng là trăm hoa đua nở một giờ, không bằng một phút đợi chờ tình yêu. Đôi bạn trẻ chúng ta đang tay trong tay dìu nhau về tổ ấm trăm năm hạnh phúc trọn đời thủy chung. Và đúng là hoa nở khơi ngày vui tới, cũng là ngày cưới của đôi ta, cho những cánh chim bay khắp dải ngân hà, cho đôi bạn trẻ tìm về nơi tổ ấm. Thân mến, và sự hiện diện lúc này đây trên sân khấu đó chính là chú rể đẹp trai Công Tùng với một bộ vest rất điển trai, rất lịch lãm, cùng với cô dâu xinh đẹp Hoàng Trang với một bộ váy cưới trắng tinh khôi. Và ngay bây giờ thì xin được trân trọng kính mời cô dâu chú rể hãy cùng dành một cái cúi chào thật sâu để cùng ra mắt toàn thể quý vị, xin mời. Thưa quý vị thân mến, cưới là một bước ngoặt của cuộc sống mỗi con người, đã đánh dấu một trang mới của hạnh phúc và là kết quả tuyệt vời của tình yêu. Và việc làm của Bảo Trung rất muốn được thực hiện lúc này đây, đó chính là dành ra một chút thời lượng của chương trình để cũng xin được trân trọng giới thiệu văn đồng nhiệt chào đón sự diện của rất nhiều quý vị khách quý đang hiện hữu tại đây trong sáng nay. Kính thưa quý vị, về phía đoàn điều gia đình Hoàng Nhà Gái, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu có sự hiện diện của bà Hằng là mẹ thân sinh của cô dâu Hoàng Trang để chúng ta nồng nhiệt chào đón. Thưa quý vị, được sự ủy quyền của bà Hằng xin được trân trọng giới thiệu có sự hiện diện của ông Mậu là trưởng đoàn đại diện gia đình Hoàng Nhà Gái để chúng ta nồng nhiệt chào đón. Kính thưa quý vị, về phía đoàn biểu gia đình Hoàng Nhà Gái hôm nay còn có sự hiện diện của toàn thể các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác đã trở về đây tham dự chương trình Đại Lễ Thành Hôn để chúng ta nồng nhiệt chào đón. Đầm thắm lứa đôi mừng hạnh phúc, hoan hỷ hai nhà kết thông gia. Về phía phái đoàn gia đình Hoàng Nhà Trai, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu có sự hiện diện của ông Long, bà Minh là bố mẹ thân sinh của chú rể Công Tùng để chúng ta nồng nhiệt chúc mừng. Thưa quý vị, được sự ủy quyền của ông Long, bà Minh xin được trân trọng giới thiệu có sự hiện diện của ông Tào là trưởng đoàn đại diện gia đình Hoàng Nhà Trai để chúng ta nồng nhiệt chào đón.
vị, về phía đoàn biểu gia đình Hoàng Nhà Trai ngày hôm nay còn có sự hiện diện rất đông đủ của toàn thể các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác cùng hai bên nội ngoại đã vượt hàng trăm km đường xa xa xôi để trở về với hôn trường cưới chúng ta ngày hôm nay. Và ngày hôm nay thì còn có sự hiện diện của các quý vị khách quý trở về từ quê hương Hà Nam, Việt Trì, Yên Bái, Vĩnh Phúc và thủ đô Hà Nội. Và đặc biệt hơn nữa còn có sự hiện diện của các quý vị khách quý trở về từ cảng vụ hàng không miền Bắc nơi chú rể đang công tác. Và rất mong thật là quý vị hãy cùng với Bảo Trung dành một tràng pháo tay thật lớn, thật nồng nhiệt để cùng chào đón sự hiện diện của tất cả chúng ta. Và ngay sau đây xin được trân trọng kính mời cô dâu chú rể chúng ta cùng đến với những nghi lễ hết sức ý nghĩa trang trọng. Đầu tiên xin mời hai bạn hãy cùng trao cho nhau chiếc vòng nhẫn cưới, xin mời. Kính thưa quý vị, khi đôi môi rộng mở cất lên những lời nói ngọt ngào, khi trái tim rộng mở xóa tan đi băng giá, những nụ hôn thần tiên, những cảm xúc dạt dào khó tả không thể nào quên, những kỷ niệm trào dâng như thác đổ, tất cả và tất cả những ai đã từng trải nghiệm cất giấu trong tim mình, thì đó chính là tình yêu, và cũng chính tình yêu đã đến và mang Công Tùng và Hoàng Trang đến bên nhau, đến với chân trời ngập tràn hạnh phúc như ngày hôm nay. Yêu nhau mấy độ xuân qua, tâm đầu ý hợp mặn mà nên duyên. Hôm nay ngày 25 tháng 2 năm 2024, Công Tùng, Hoàng Trang chính thức nên vợ thành chồng. Và liên tục chương trình ngay sau đây xin mời cô dâu chú rể hãy cùng di chuyển sang chiếc bánh tình yêu để cùng chiếc ngọt xẻ bùi bằng chiếc bánh hạnh phúc, xin mời. Chiếc bánh tình yêu tượng trưng cho sự ngọt ngào hạnh phúc. Xin mời cô dâu chú rể hãy cùng chia chiếc bánh gato ra làm 3 phần, tượng trưng cho chữ chung ta dành để phần cha, chữ hiếu phần mẹ, còn đôi ta chữ tình. Và liên tục chương trình, mời cô dâu chú rể hãy cùng di chuyển sang tháp lễ tình yêu để cùng thực hiện nghi thức xót rượu sâm bành. Kính thưa quý vị, rượu được biểu hiện cho sự nồng cháy ái ân của trong tình yêu, rượu thể hiện của khát vọng con tim. Rượu được ví như nước và mật ngọt, nước được tưới cho tình yêu thêm tươi thắm, còn mật ngọt thì được tô điểm cho hạnh phúc mai sau. Hãy rót cho nhau chén rượu tình, rót đầy mộng điệp với niềm tin, hòa thêm chút nắng của xuân ấm, vừa chạm môi hồng má ửng xinh, đón nhận những gì yêu thương nhất, dành riêng hai đứa nhớ muôn phần. So beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. Quý vị các anh, các chị bạn đang được quay trở về với những phút giây thật hạnh phúc của chú rể Công Tùng sánh duyên cùng với cô dâu Hoàng Trang, cùng với những lời chúc, chúc cho cô dâu chú rể trăm năm tình viên mãn, bắt đầu nghĩa phu thê. Xin được chúc mừng cô dâu chú rể. Kính thưa quý vị, trong mỗi câu chuyện tình yêu thì đều mang lại những cảm xúc và sự rung động khác nhau. Ngày hôm nay thì toàn thể quý vị đã cùng nhau tụ hội tại nơi đây để rồi cùng nhau vang dậy lên những điều thú vị, những điều ý nghĩa. Và thật nhiều những lời chúc thật tuyệt vời cùng những phần quà ý nghĩa dành tặng chúc hạnh phúc trong năm tới cô dâu chú rể. Cảm động trước ngày vui hạnh phúc hôm nay, bố mẹ của chú rể cũng có những món quà ý nghĩa dành tặng chúc hạnh phúc trong năm tới cô dâu chú rể. Xin mời món quà đến từ bố mẹ của chú rể Công Tùng. Kính thưa quý vị, người Việt Nam của chúng ta có một quan niệm thật là đúng đắn. Tài sản quý giá nhất của mỗi con người đó chính là con cái. Sinh con ra, nuôi con khôn lớn, đến nay xây dựng hạnh phúc gia đình cho con, thì nguyện vọng lớn nhất của những bậc làm cha, làm mẹ đó chính là mong sao cho con mình được hạnh phúc. Và ngày hôm nay tiến lên thềm hạnh phúc sân khấu với những món quà là kỷ vật trong ngày cưới, cùng với những lời chúc, chúc cho hai con trăm năm hạnh phúc. Uống nước nhớ nguồn làm con phải nghĩ, ai ơi hãy nhớ năm xưa. Và xin thay lời cho cô dâu chú rể xin được cảm ơn món quà rất ý nghĩa đến từ bố mẹ của chú rể. Kính thưa quý vị thân mến, trong ngày vui hạnh phúc hôm nay
các chú, các dì tiến lên thềm hạnh phúc sân khấu với những nụ cười thật tươi, cùng với những món quà trong ngày cưới, cùng với những lời chúc, chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc. Xin được cảm ơn. Món quà rất ý nghĩa đến từ chú dì Quyên Hồng cùng với chú dì Nhân Hiền. Xin được cảm ơn những tình cảm thật đặc biệt của các chú, các dì. Thì thưa quý vị thân mến, ngày hôm nay bác Thủy Tĩnh cũng có những món quà ý nghĩa dành tặng chúc hạnh phúc trăm năm tới hai cháu. Xin mời món quà đến từ bác Thủy Tĩnh. Bác xin thay lời cho cô dâu chú rể, xin được cảm ơn món quà rất ý nghĩa đến từ hai bác Thủy Tĩnh. Và xin được cảm ơn món quà đến từ hai bác Thủy Tĩnh. Kính thưa quý vị thân mến, ngày hôm nay quý vị các anh, các chị, các bạn đang được quay trở về với trung tâm tổ chức sự kiện nhà hàng Nana, một trong những trung tâm tổ chức sự kiện hiện đại hoành tráng và tuyệt vời nhất trên quê hương đất mẹ Lào Cai. Đến với nhà hàng Nana, quý vị sẽ được phục vụ tận tình, chu đáo và chuyên nghiệp nhất. Ngày hôm nay mừng cho nhà gái đón được chàng trai thao và mừng cho nhà trai đón được cô dâu hiền, thì trung tâm tổ chức sự kiện nhà hàng Nana cũng có một món quà ý nghĩa dành tặng chúc hạnh phúc trăm năm tới cô dâu chú rể. Và Bảo Trương xin phép được thay mặt cho nhà hàng Nana xin dành tặng món quà ý nghĩa cho cô dâu chú rể. Thì thưa quý vị thân mến, con người thì có tổ có tông, như cây có cội như sông có nguồn. Cây có cội mới trổ cành xanh lá, sông có nguồn mới về đồng sông sâu. Thì thưa quý vị thân mến, và liên tục chương trình ngày hôm nay, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu các đấng sinh thành của cô dâu chú rể. Chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời bà Hằng, mẹ thân sinh của cô dâu Hoàng Trang, hãy cùng trở về sân khấu. Xin được trân trọng kính mời ông Mậu, trưởng đoàn đại diện gia đình và nhà gái, hãy cùng trở về sân khấu. Và chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Long, bà Minh là bố mẹ thân sinh của chú rể Công Tùng, hãy cùng trở về sân khấu. Và xin được trân trọng kính mời ông Tàu, trưởng đoàn đại diện gia đình và nhà trai, hãy cùng trở về khu vực sân khấu. Xin được trân trọng kính mời. Thưa quý vị, như vậy là cô dâu và chú rể cũng đã nên vợ thành chồng. Đẹp duyên đôi lứa, đẹp lòng mẹ cha, đẹp cho tình cảm hai nhà, mà đẹp cho đôi lứa mặn mà thủy chung, mà đẹp cho ngày tháng tương phùng, mà đẹp cho làng xóm đến cùng chung vui. Vâng, nữa thì xin được chúc cho dâu hiền rể thảo vui lòng mẹ, công thành danh toại đẹp lòng cha, chúc cho tình cảm hai nhà muôn đời gắn kết mặn mà bền lâu. Mà ngày vui thì tôi chúc đời câu, chúc cho chương trình nhịp cầu thành công. Thưa quý vị, sự hiện diện lúc này đây trên sân khấu là cô dâu chú rể cùng các đấng sinh thành. Ngay sau đây xin mời hai bên gia đình của cô dâu chú rể hãy cùng dành một cái cúi chào thật sâu để cùng ra mắt toàn thể quý vị. Xin mời. Và liên tục chương trình ngay sau đây, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời ông Mậu, trưởng đoàn đại diện gia đình và nhà gái sẽ có đôi lời phát biểu. Xin được trân trọng kính mời ông. Kính thưa các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể cô dì, cô bác và toàn thể các vị quý khách có mặt tại hôn trường ngày hôm nay, tôi bác ruột của cháu Trang đại diện cho gia đình và nhà gái xin đầu dẫn đầu năm mới, tôi xin kính chúc tất cả các quý vị khách quý có mặt tại hôn trường hôm nay một sức khỏe, hạnh phúc và bình an. Đến với buổi hôn lễ của các cháu ngày hôm nay, bên họ nhà gái thì chúng tôi đều có đại diện của tất cả các bác, các cô, các chú, dì và các anh chị em của cháu Hoàng Trang đều có mặt ở đây để dự hạnh phúc của cháu Công Tùng và cháu Hoàng Trang. Báo cáo với tất cả các quý khách quý trong hôn, qua một quá trình tìm hiểu của hai cháu đến nay đã được sự tâm đồng ý hợp và chịu cho phép của hai bên gia đình, ông bà Long Minh và bà Hằng cùng hai dòng họ chúng tôi đã và được sự cho phép của tất cả chính quyền cơ quan các cấp. Hôm nay các cháu gia đình hai gia đình chúng tôi đã tổ chức để làm lễ thành hôn, xây dựng hạnh phúc cho hai cháu. Nói chung về các cuộc sống lâu dài của các cháu còn phía trước còn rất nhiều gian truân và khó khăn để có những đường hạnh phúc trọn vẹn. Tôi mong muốn hai bên gia đình chúng ta cùng chung tay, chung sức dạy bảo và giúp đỡ các cháu để cho cuộc sống sau này càng ngày càng hiền thiện hơn và hạnh phúc trọn vẹn hơn. Và
tôi cũng cuối cùng tôi cũng không biết nói gì hơn và xin chân thành cảm ơn sự đón tiếp nhiệt tình và thành tâm của gia đình Hội Nhà Trai đối với gia đình Hội Nhà Gái của chúng tôi. Và tôi xin kính một lần nữa xin kính chúc tất cả các cụ, các ông, các bà, cô dì, các bác cùng toàn thể các vị khách quý có mặt tại hội trường ngày hôm nay một lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Chúc hai cháu trăm năm được hạnh phúc. Xin cảm ơn những lời phát biểu hết sức ý nghĩa của ông Mậu, trưởng đoàn đại diện gia đình và nhà gái. Và liên tục chương trình ngay sau đây, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời ông Tàu, trưởng đoàn đại diện gia đình và nhà trai sẽ có đôi lời phát biểu. Xin được trân trọng kính mời ông. Kính thưa quý ông, quý bà, cô dì, chú bác, anh chị, hai bên bốn họ. Kính thưa các vị khách quý, sau một thời gian tìm hiểu, anh Tùng, chị Trang đã đi đến thuận tình kết hôn. Sau khi thống nhất giữa hai gia đình, được sự nhất trí của chính quyền địa phương, hôm nay gia đình chúng tôi tổ chức lễ thành hôn để chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho hai anh chị. Tôi xin phép được đại diện cho họ gia đình nhà trai. Trước hết xin kính chúc sức khỏe và cảm ơn các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, các anh, các chị, hai bên bốn họ cùng các vị quý khách đang học tập, lao động và sinh sống trên mọi miền Tổ quốc đã về đây chia vui với gia đình chúng tôi và có quà để chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho hai anh chị. Nhân dịp đầu xuân mới Giáp Thìn năm 2024, cho phép tôi gửi tới quý vị lời kính chúc tới gia đình một năm mới sức khỏe, an lành, hạnh phúc và thành công. Chúc cho hai anh chị Tùng Trang trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Xin trân trọng cảm ơn. Xin được cảm ơn những lời phát biểu hết sức ý nghĩa của ông Tàu, trưởng đoàn đại diện gia đình Hội Nhà Trai. Thưa quý vị, hai họ thì vừa phát biểu đôi điều, không dài, không ngắn, không nhiều nhưng hay. Và ngay sau đây xin được trân trọng kính mời hai vị trưởng đoàn đáng kính hãy cùng bước lên phía trước một bước, cùng bắt tay nhau. Kể từ ngày hôm nay, hai bên gia đình chính thức kết tình thông gia. Xin chúc cho mối tình thông gia giữa hai bên gia đình sẽ ngày càng keo sơn và bền chặt. Và để tỏ lòng thành kính lên các đấng sinh thành, ngay sau đây xin được trân trọng kính mời cô dâu chú rể hãy cùng dâng những ly rượu thành kính lên hai bên bố mẹ cùng hai bác trưởng đoàn. Xin mời. Và cho phép Bảo Trung xin phép được thay mặt cho gia đình của cô dâu chú rể xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị quan khách, vị khách quý hãy cùng di chuyển từ khu vực bàn trà sang khu vực bàn tiệc, lâng ly rượu hồng để chúc cho cô dâu chú rể. Xin được trân trọng kính mời. Và chúng tôi xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị hãy cùng rót đầy những ly rượu của mình trên bàn tiệc ra. Xin mời tất cả chúng ta. Và nếu được, xin mời tất cả quý vị hãy cùng đứng dậy trong giây lát được không ạ? Xin mời tất cả quý vị trong hội trường ngày hôm nay hãy cùng đứng dậy trong giây lát thôi ạ. Bảo Trung xin phép được làm cầu nối. Bảo Trung xin phép hô 1, 2, 3, vô 2, 3, vô và 2, 3. Chúc mừng hạnh phúc được không ạ? Và hôm nay tất cả chúng ta có mặt tại đây để cùng nhau làm lên một ngày không quên dành tặng tới hai bên gia đình cũng như chúc mừng tới cô dâu chú rể. Và xin mời quý vị ở đằng xa kìa hãy cùng đứng dậy trong giây lát thôi ạ. Để chúng ta hãy cùng làm lên một ngày thật ý nghĩa, để chúng ta cùng lưu lại những bức hình thật đẹp dành tặng tới hai bên gia đình cũng như cô dâu chú rể. Và quý vị ở dưới đã sẵn sàng chưa? Hơi bé, quý vị đã sẵn sàng chưa? Tất cả chúng ta đã sẵn sàng cho một ngày được gọi là hạnh phúc chuẩn bị. 1, 2, 3, vô! 2, 3, vô! 2, 3, chúc mừng hạnh phúc. Xin mời quý vị chúng ta cùng cạn ly. Em như một chén rượu này, anh chưa nhấp miệng mà lòng đã say. Nếu em là chén rượu này, anh xin uống cạn để say suốt đời. Chương trình đại lễ thành hôn của chú rể Công Tùng dành riêng cùng với cô dâu Hoàng Trang đã diễn ra thành công tốt đẹp. Một lần nữa cảm ơn sự hiện diện, sự đồng hành cổ vũ của toàn thể quý vị trong suốt từ đầu chương trình tới giờ. Và bây giờ trong mắt Bảo Trung xin phép được thay mặt cho gia đình của cô dâu chú rể xin được cảm ơn trung tâm tổ chức sự kiện nhà hàng Ngana đã tạo lên thành công của chương trình ngày hôm nay. Và một lần nữa trong mắt Bảo Trung xin được chúc cho toàn thể quý vị những niềm vui, hạnh phúc, may mắn luôn luôn được đón nhận. Chúc quý vị có một bữa tiệc thật vui tươi và ngon miệng.
một lần yêu. Khi biết yêu mơ mộng thật nhiều, mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mặn nồng, trọn đời dài ngóng trăm năm bên lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Anh nhìn em thiết tha trong vòng tay hiền hòa, nụ cười say đắm như giữ hoàn em mộng vàng đắm say. Người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đứng đắn đàng hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm lạ lơi, không như áng chiều trôi lơi chót lưỡi đầu môi. Anh ở đâu em tìm chẳng xa, trong đám đông những người thật thà. Anh người em mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi, hoàng tử của từ nơi đâu em một khúc sông cầu. Sao trời lọt qua mắt lưới, rơi đầy xuống dòng sóng sâu. Tình đã trao nhau em đêm, em là cô tấm thảo hiền mà mặt vẫn nhìn bối rối. Gặp nhau lần nào cũng vội, chẳng đủ để mà dằn dỗi. Nhà xa mặt trận càng xa, tình yêu có từ đôi ta. Tình yêu có từ nơi em đi qua năm tháng đợi chờ. Tình yêu có từ nơi anh lửa rừng bập bùng vách núi. Anh đi miền biên giới, làng quê em đợi em chờ. Con sông của người quan họ suốt đời nước chảy lỡ thơ. Tiếng anh ấm như hơi thở, em nghe để nhớ suốt đời. Đừng quên đừng giận người ơi, mà đừng quên đừng giận người ơi. Tình yêu có từ nơi đâu em một khúc sông cầu. Sao trời lọt qua mắt lưới, rơi đầy xuống dòng sóng sâu. Tình đã trao nhau em đêm, em là cô tấm thảo hiền mà mặt vẫn nhìn bối rối. Gặp nhau lần nào cũng vội, chẳng đủ để mà dằn dỗi. Nhà xa mặt trận càng xa, tình yêu có từ đôi ta. Tình yêu có từ nơi em đi qua năm tháng đợi chờ. Tình yêu có từ nơi anh lửa rừng bập bùng vách núi. Anh đi giữ miền biên giới, làng quê em đợi em chờ. Con sông của người quan họ suốt đời nước chảy lỡ thơ. Tiếng anh ở
thấm như hơi thở em nghe để nhớ suốt đời. Đừng quên đừng giận người ơi, mà đừng quên đừng giận người ơi. Đừng quên đừng giận người ơi, mà đừng quên đừng giận người ơi. Trên sông dài thuyền hoa răng, bao cô nàng mỉm cười xinh xắn. Thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa, với áo màu xanh ngát hồn ta. Thuyền em trôi vào đêm vui. Làng quê ta hôm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa. Chân mang giày đau che khăn, đôi môi hồng mỉm cười tươi tắn. Chờ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui. Rước em về cho bến nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng thôi. Rước hội vui trên sông dài thuyền hoa răng, bao cô nàng mỉm cười xinh xắn. Thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa, với áo màu xanh ngát hồn ta. Thuyền em trôi vào đêm vui. Làng quê ta hôm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa. Chân mang giày đau che khăn, đôi môi hồng mỉm cười tươi tắn. Chờ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui. Rước em về cho bến nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng thôi.
thành phố mới. Rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi. Thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Thuyền đuôi tôm 50 giỏ lái rước dâu dồn ràng.
chỗ cùng nó tiếng trống nhạc vang lên ăn mừng quy ương, 500 con gà trong 600 con vịt cô. Nhất trai làng anh công tử chiêu chơi, nhất gái quê em tươi má trên đời. Nhà anh có ruộng vườn trâu bò lắm, thì đâu xa chuyện tốn hao vất vả. Năm trăng mật đi khắp thế gian chơi, sao trăng mật ta vẫn cứ rong chơi. Anh nhất hành tinh còn em nhất trần đời. Vàng đồng anh công tử giao sang, tiền cũng vàng em cô út hột xoàn. Nhà anh có ruộng cò bay thẳng cánh, nhà em có vườn trái cây rất bành. Đôi trai tài gai sắc kém chi ai, dân trong làng mong đám cưới lai rai. Trai thớt bò dê còn gai thớt lợn gà. Đám cưới thật vui ghê, trăm thuyền đuôi tôm, 50 giỏ lái rước dâu dồn ra. À, tưng bừng pháo nổ, bia rượu cùng nổ, tiếng trống nhạc vang lên ăn mừng quy ương, 500 con gà trong 600 con vịt cô. Nhất trai làng anh công tử chiêu chơi, nhất gái quê em tươi má trên đời. Nhà anh có ruộng vườn trâu bò lắm, thì đâu xa chuyện tốn hao vất vả. Năm trăng mật đi khắp thế gian chơi, sao trăng mật ta vẫn cứ rong chơi. Anh nhất hành tinh còn em nhất trần đời. Năm trăng mật đi khắp thế gian chơi, sao trăng mật ta vẫn cứ rong chơi. Anh nhất hành tinh còn em nhất trăng đời. Sắp sinh nhạc vui quá vui, vì cưới mừng uyên ương sánh đôi. Lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhắn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người, chúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau cho con đầy đàn. Dọn tiếng cười người vui quá vui, rượu thắm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho xin tình, mãi xanh tươi suốt cuộc đời, vẫn bên nhau như câu với trầu. Này thân đông tóc, này đôi guốc mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ.